Bonjour tout le monde, chào mừng các bạn đến kênh Tự học tiếng Pháp cùng Tinh. Merci de me rejoindre pour cette vidéo. Aujourd'hui, chúng ta sẽ tìm hiểu về thì l'imparfait ở thể l'indicatif. L'imparfait de l'indicatif và hôm nay chúng ta sẽ chia ở động từ là có đuôi là IR. Les verbes en IR. Về các phần formation của nó nhìn chung đó, như bài nào về phần l'imparfait mình cũng nói, đó là chúng ta lấy cái chủ từ nous đó mà chia ở thì présent, tất cả các động từ đó của cái chủ từ nous đó, ngoại trừ động từ être thôi, là chúng ta bỏ cái ons ở thì présent của chủ từ nous đó, chúng ta thế thành là AIS, AIS, AIT, IONS, IEZ và AIENT, sao cho phù hợp với lại các sujet, các chủ từ mà người ta cho. Chúng ta cùng đọc: Pour former l'imparfait de tous les verbes excepté être, on prend la première personne du pluriel du présent nous, on supprime la terminaison ONS et on ajoute les terminaisons AIS, AIS, AIT, IONS, IEZ, AIENT. Chúng ta cùng chia động từ đầu tiên nhé, đó là động từ finir. Vậy chúng ta lấy gốc của chủ từ nous là finissons. Vậy chúng ta sẽ bỏ là ONS thành là finition. Voilà. Finissons thành là finition. Thì chúng ta sẽ ra cái thì là l'imparfait. Và tiếp tục chúng ta thế các AIS, AIS, AIT, IONS, IEZ, AIENT sao cho phù hợp với lại các sujet. Sujet je, tôi, tu, bạn, il, anh ấy, elle, cô ấy, ông, chúng ta, người ta, nous, chúng ta, vous, quý vị, il, họ, elle là họ đó, il mà toàn là đực hoặc là vừa được vừa cái, elle là toàn là cái thôi. Đó thì chúng ta có là je finissais, tu finissais, il, elle, on finissait, nous finissions, vous finissiez, il finissait, elle finissait, đó là động từ finir. Ngoài cái động từ finir thì chúng ta còn có các động từ ví dụ như là réussir, thành công này, obéir có nghĩa là tuân phục, tuân lệnh, hoặc là xin vâng, hoặc là vâng lời bề trên gì đó ha, thì chúng ta có là obéir. Còn grandir có nghĩa là lớn dần đó, thì réfléchir có nghĩa là nhớ lại cái gì, là suy nghĩ về cái gì đấy thì chúng ta có là réfléchir. Rồi sujet đối với động từ ouvrir nó bắt đầu bằng nguyên âm voyelle thì chúng ta sẽ bỏ chúng ta thế thành là j apostrophe, thì chúng ta có là j'ouvrais, tu ouvrais, il, elle, on ouvrait, nous ouvrions, vous ouvriez, il, elle ouvrait. Đó là động từ ouvrir có nghĩa là mở. Thì chúng ta còn có các động từ tương tự na ná chia như vậy nữa, thì chúng ta sẽ có là découvrir có nghĩa là khám phá đó, discover, hoặc là offrir có nghĩa là cho đi, souffrir có nghĩa là đau khổ ha, thì chúng ta có là souffrir. Voilà. Rồi động từ tiếp theo chúng ta chia đó là động từ partir. Đoạn này đơn giản thôi, ví dụ như là chủ từ nous là chúng ta chia ở présent đó là partons. Vậy chúng ta bỏ ONS đi, chúng ta thế thành là IONS thì nó sẽ ra ở thì l'imparfait thôi. Je partais, tu partais, il, elle, on partait, nous partions, vous partiez, il, elle partait. Voilà. Chúng ta có các động từ ví dụ như là sortir, đi ra ngoài này, hoặc là dormir, ngủ này, mentir, nói dối đó. Đối với động từ ở thể phản thân thì làm sao? Thì là se servir thì chúng ta chia như nào? Thì chúng ta chia ở pronomino bình thường thôi, lấy về pronomino bình thường. Je thì có me này, tu, te, il, elle, on thì là se, là nous thì là nous, vous thì là vous, il, elle thì là ce. Đó. Vậy thì chúng ta có là je me servais, tu te servais, il, elle, on se servait, nous nous servions, vous vous serviez, il, elle se servait. Voilà. Servait có nghĩa là phục vụ, me servait có nghĩa là tự phục vụ, tự mình xử lý cái công việc đấy, hoặc là sử dụng cái gì đấy. Bữa trước mình có học rồi là se servait de verbe infinitif có nghĩa là sử dụng cái gì đấy bằng nghĩa với lại utiliser. Rồi chúng ta cùng làm bài tập nhá. Dites le contraire avec un verbe différent. Bài tập của người ta yêu cầu là tìm các động từ gọi là trái nghĩa với cái động từ mà người ta đã cho. Ở đây là chúng ta chỉ thay đổi cái động từ thôi, còn lại cái gì khác chúng ta không có thay đổi nhá. Rồi ở đây thì chúng ta có 7 câu. Câu đầu tiên, nous étions réveillés. Chúng tôi đã làm sao? Tỉnh thức.
thức tỉnh, có nghĩa là tỉnh dậy. Đây. Vậy thì vẫn còn ngủ, vẫn còn mơ màng thì chúng ta có động từ dormir, không nghĩa là ngủ. Vậy thì tôi ngủ thì chúng ta có thể nói là không còn thức nữa đó. Thì chúng ta có thể là nous dormions. Voilà, nous dormions, có nghĩa là chúng tôi ngủ. Tự nhiên có dấu gạch ở đây thì không cần thiết nha. Lỡ cái tay ghi vô rồi. Câu số 2. Elles entrèrent par la grande porte. Họ làm sao bước vào đâu? Băng qua cái cửa chính, grande porte, cửa chính hoặc là cửa lẫn. Thì chúng ta có thể tìm từ trái nghĩa với cái từ entrer thì chúng ta có từ là sortir. Sortir nghĩa là đi ra ngoài đấy, thì chúng ta chia ở thì l'imparfait thì nó sẽ ra như thế này. Elles sortèrent par la grande porte. Rồi câu số 3 chúng ta có là vous arriviez ensemble, là các bạn đến cùng với nhau. Vậy rời khỏi thì chúng ta có cái từ là partir. Vậy là vous partiez ensemble. Rồi cái từ sortir với lại cái từ partir thì hai từ nó gần như nhau nhưng mà nó khác nghĩa nhau. Sortir thì có nghĩa là đi ra ngoài, còn partir thì có nghĩa là ra đi hoặc là đi đâu đó xa xa đó, thì chúng ta có từ partir, khởi hành thì chúng ta có thể là partir. Còn câu số 4 enfermer le restaurant. Vậy fermer ở đây là xuất phát từ động từ fermer. Vậy trái nghĩa với từ fermer thì chúng ta có cái từ là ouvrir, đóng cửa thì chúng ta phải có mở cửa. Enfermer le restaurant hoặc là resto cho nó nhanh. Sử dụng cái từ tiếng Tây Ban Nha resto là R-E-S-T-O, có nghĩa là resto thì là từ của tiếng Tây Ban Nha, thì chúng ta có thể nói tắt lại như vậy, resto. Rồi fermer thì chúng ta có là ouvrir. Vậy chia ở thì l'imparfait thì chúng ta có là on ouvrait le restaurant. Rồi câu số 5. Nous commencions nos études. Chúng tôi bắt đầu việc học của chúng. Thì trái nghĩa với từ là commencer là có từ là finir. Bắt đầu thì kết thúc ha. Trái nghĩa với từ bắt đầu thì chắc chắn đó là từ kết thúc rồi. Vậy thì kết thúc nó có là finir. Vậy chia ở l'imparfait thì chúng ta có là finition với chủ từ nous. Tại vì là finissons là présent, vậy thì l'imparfait của nó sẽ là finition. Câu số 6 chúng ta có là elle maigrissait de plus en plus. Cái từ de plus en plus có nghĩa là càng ngày càng giảm cân, xuống cân, thì chúng ta có là maigrissait. Vậy thì trái nghĩa với cái động từ này thì chúng ta có động từ là grossir. Grossir. Vậy thì chúng ta chia như thế này các bạn là elle grossissait de plus en plus. Cô ấy làm sao ngày càng tăng cân, giảm cân, tăng cân. Câu số 7. Ils ratèrent tous leurs examens. Vậy họ làm sao thi, làm sao thất bại. Vậy cái từ thành công chúng ta có động từ là réussir. Vậy thì chúng ta chia ở thì l'imparfait chúng ta sẽ thành lại ils réussissaient tous leurs examens. Đó là tất cả những gì mình chia sẻ cho các bạn ở thì l'imparfait de l'indicatif đối với các động từ là kết thúc IR. Merci bien, merci tout le monde. Các bạn nhớ đăng ký kênh, abonnez-vous. Au revoir, à la prochaine fois.